Dạ thì cũng do trục trặc âm thanh, nói chung là cái gì nó cũng có một cái sự sơ suất, mong bà con thông cảm ở cho mấy anh YouTuber làm ơn cắt cái khúc này giùm em. Dạ hôm nay mình cũng phải nói là rất là hãnh diện, mình cũng không ngờ tính gần 20 YouTuber để quay chương trình Vầng Trăng Cô Nhạc lần thứ 8 này, thiệt là mình vô cùng là cảm động luôn á. Xin chân thành cảm ơn và cúi đầu chào các anh YouTuber rất nhiều và rất nhiều. Các anh đã đem đến những thước phim hay là những cái lời ca tiếng hát cho những bà con mà không có thể đến xem chương trình Vầng Trăng Cô Nhạc tại đây. Chương trình mai mốt mà có những chương trình lớn gì đó là mình sẽ liên hệ với mấy anh này để mấy anh truyền bá lại cho bà con coi. Cảm ơn rất nhiều và rất nhiều. Thưa bà con, theo thông lệ á thì chương trình Vầng Trăng Cô Nhạc á, mình không nhận bất cứ một bài ca hát nào của những người khán giả tại chương trình. Nghệ sĩ rất là nhiều, nhưng đây cũng là một nữ doanh nhân, hàng năm chị về đây chị cúng năm mẹ, thì chị cũng là một nhà tài trợ cùng hợp tác với mình. Năm nào chị cũng phối hợp với một nam nghệ sĩ mà gọi trong giới nghệ thuật người ta thường nói là đôi tình nhân sân khấu. Đó là ai? Nữ doanh nhân Kim Chi và chàng hot boy xứ dừa Đông Nguyên. Cảm ơn anh Bầu. Con giới thiệu với con rung lắm. Kính thưa tất cả quý vị, thì ngày hôm nay Đông Nguyên cũng rất là vui được quay trở về đây để hát chương trình Vầng Trăng Cổ Nhạc. Và cô Kim Chi và Đông Nguyên cũng xin gửi tặng tất cả quý vị một bài hát hết sức là quen thuộc và dễ thương được mang tên Lá Trầu Xanh. Xin mời tất cả quý vị cùng thưởng thức. Kim Chi kính chúc cả nhà ở Phước Tân và những người nơi xa đến đây, Kim chưa chi chúc mạnh khỏe, bình an và thật nhiều may mắn ạ. Thank you.
không đến nữa. Yêu nhau rồi ngại gì lầy lội bước chân đi. Để em quay về thờ thần nhớ thương, trầu nặng gánh hay nặng tình quá thu rụng tơi bời bên bờ sông lạnh. Em đến bao lá rụng một ngày thu tàn hiu quạnh. Khung trời mưa buồn buông lạnh, ngỡ ngàng đứng bên đống rào. Nhà anh đang nói cười rộn ràng. Em hỏi thăm hay được ngày tân hôn, vui mừng tân hôn của anh với người mến thương. Thôi rồi lỡ làng nợ duyên, áo em lê sầu thắm quen lỡ câu mong đợi. Mong đợi còn chi tiếng thề ai hơn lời đó. Hãy xin đừng quên nhau. Trời xanh lá mà mối tuyệt tình. Cảm ơn cha nội của Kim Chi. Cô tặng con tình anh hết rồi. Mưa hay lệ rơi hoài trên má, sắc bao hồng ngàn sắc lá tung bay. Mưa rơi lạnh buốt lung trời, anh phụ em rồi em còn biết tình nữa. Dạ, Kim Chi và đứa cháu Đông Nguyên xin cảm ơn những quà thân và thương và xin cảm ơn tất cả rất nhiều. Và xin cảm ơn tình yêu thương của cô dành cho tất cả các anh chị em nghệ sĩ cũng như là yêu mến cải lương. Có thể dành cho cô Kim Chi một tràng pháo tay thật lớn đúng không ạ? Cảm ơn anh Bầu. Xin cảm ơn tất cả quý vị rất nhiều. Cảm ơn.